và Sanh cam kết với các bạn rằng nếu thị trường giảm xuống dưới 3.114 đến 12, từ 14 đến 12 nha, thì Sanh sẽ all in vào trong thị trường, all in vào trong thị trường ít nhất là hai lót. Sanh cam kết là all in vào trong thị trường ít nhất hai lót, và dù đúng hay sai thì Sanh sẽ chịu trách nhiệm với các giao dịch của mình. Mến chào các bạn và các anh chị đã quay trở lại với kênh YouTube Học Đầu tư Forex cùng Tiên Xanh. Hôm nay chúng ta đến với chủ đề sử dụng các phương pháp săn cá mập hoặc đọc tâm lý của đám đông thì có sử dụng được trên khung thời gian 5 phút hoặc 15 phút hay không. Và bạn thấy đó, Tiên Xanh hay sử dụng trên khung thời gian chính của mình là khung thời gian 1 giờ, bởi vì thói quen của Xanh là nhà giao dịch trong ngày và muốn mở các lệnh từ 8 giờ sáng kết thúc vào khoảng 4 giờ chiều, nên Xanh sẽ chọn khung thời gian 1 giờ. Nhưng một số anh chị là muốn mở lệnh và đóng lệnh sau khoảng là đâu đó 1 đến 2 tiếng đồng hồ, hoặc anh chị muốn là vào những khung thời gian nhỏ để tìm được các cơ hội lớn hơn nhưng không sử dụng các phương pháp truyền thống này kia, mà chúng ta sử dụng phương pháp săn cá mập đọc tâm lý, thì có sử dụng được trên khung thời gian 5 phút 15 phút hay không. Đó là các khung thời gian rất nhỏ và nó không phải là thứ mà trước nay Xanh khuyến khích các bạn. Nhưng nếu ta sử dụng thì sử dụng như thế nào cho hiệu quả? Trong ví dụ ngày hôm nay, các bạn sẽ được Xanh hướng dẫn trên biểu đồ thị trường vàng và giá hiện tại là 3.119, và Xanh đang có một kế hoạch là sẽ bán xuống trên khung thời gian 5 phút hoặc 15 phút. Xanh sẽ chia sẻ cho bạn về lý do. Nhưng trước khi chúng ta nói về kế hoạch bán của Tiên Xanh thì chúng ta sẽ bắt đầu với một số logic như sau. Khi các bạn tham gia vào thị trường, các bạn hãy nhớ rằng chúng ta đang trên một cái chặng đua, đúng không? Một cái chặng đua. Thế thì chúng ta muốn biết rằng là còn bao lâu nữa sẽ đến đích, thì bạn phải có hai thông số. Thông số thứ nhất đó là bạn phải biết được điểm xuất phát của bạn ở đâu, và đích của bạn ở đâu, và con đường của bạn thì dài bao nhiêu. Chúng ta phải có một cái thước đo, bởi vì nếu chúng ta không đo được thì chúng ta sẽ không thể nào tính toán được, mà không tính toán được thì làm sao để cho ra được một kết quả chính xác. Nên với Tiên Xanh muốn làm bất kỳ điều gì thì chúng ta phải có sự tính toán. Vậy mời các bạn xem thử cách mà Xanh tính toán nó như thế nào, cách mà Xanh phân tích ra sao, thì chúng ta sẽ nói chuyện với nhau trong giới hạn thời gian là 20 phút các bạn ha. Việc đầu tiên của Tiên Xanh là lấy một cái mốc. Thì mốc ở đây Xanh sẽ lấy là ngày thứ hai ha, và chúng ta sẽ lấy vào lúc 5 giờ sáng khi thị trường vàng mở cửa theo múi giờ mùa hè. Vậy thì thị trường đã mở cửa tại mức giá là 3084, và thị trường đạt được mức giá cao nhất vào lúc 5 giờ sáng là 3098. Thị trường đã đóng cửa vào lúc 5 giờ sáng ở mức giá là 3090. Vậy thì chúng ta nên chọn mức giá nào? Thì Xanh khuyên các bạn là hãy chọn mức giá đóng cửa, bởi vì cây nến lúc 5 giờ này là một cây nến rao dài, và nếu rao nó quá dài, thậm chí các bạn có thể kiểm tra là có khoảng trống giá hay không. Nếu có khoảng trống giá thì tốt nhất chúng ta không nên tính cái phần rao này, mà chỉ nên chọn cái giá đóng cửa. Thì ở trên sàn này thì chúng ta có thể nhìn thấy là có khoảng trống giá đấy không ạ? Thì lát nó sẽ mở các bạn xem ha. Giờ Xanh chỉ bằng cách đo này. Nếu muốn đo và muốn biết được giá giảm tới đâu thì chúng ta nên sử dụng cách đó là phương pháp dao găm. Thì sorry các bạn, là phương pháp vùng tối. Thì chúng ta có thể đo và copy, biết được giá sẽ giảm tối thiểu về khoảng giá là 3079, bởi vì ta đo là ở các mức giá đóng cửa nên ta sẽ có kết quả là các mức giá đóng cửa. Nhưng nếu bạn đo các vị trí rao này thì nó có thể sai lệch, và mình sẽ chỉ cho các bạn xem ở trên một sàn rất là lớn các bạn không. Đó là sàn Wanda, và bạn sẽ nhìn thấy là dữ liệu của sàn Wanda này thì chúng ta có một cái khoảng gap rất là to, và các đồ thị của nó cũng không giống như cái sàn mà Xanh đang chỉ cho bạn, đó là sàn forex.com. Bạn có thể chú ý đây là sàn Wanda các bạn ha. Wanda, đây là sàn Wanda ở trên góc trái màn hình. Đấy, thì để có cái dữ liệu nó chính xác hơn thì Xanh sẽ sử dụng cái sàn chuyên về forex, thì Xanh sử dụng sàn forex.com, thì ta sẽ có cái dữ liệu nó chính xác hơn được một tí. Nhưng để giảm những cái sai lệch thì Xanh sẽ chọn ở mức giá đóng cửa. Trong trường hợp này là một trường hợp hy hữu, các bạn lưu ý ha. Giờ đây chúng ta sẽ tính như sau. Nếu thị trường tăng lên này, và chúng ta thấy ở đây xuất hiện một số bộ nến giảm. Nếu các bạn để ý thì ta thấy có một số bộ nến giảm, nhưng nó giảm không mạnh, và Xanh cũng không có bao giờ sử dụng các bộ nến để lấy nó làm cái mốc phân tích, mà Xanh sẽ phân tích tâm lý đám đông. Xanh hỏi nè, khi thị trường tăng và giảm, tăng rồi lại giảm, tăng rồi lại giảm, thế thì nó bắt đầu tăng ở đâu, giảm ở đâu, và mức giá nó như thế nào? Nếu Xanh sử dụng khung thời gian 5 phút là khung thời gian khó nhất
Khó nhắc bởi vì nó rất là nhỏ, thì nó cũng đồng nghĩa việc là có nhiều cái sự nhiễu loạn của giá. Thì các bạn có thể xem ở đây, ta có thông số như sau. Đây, nó lầy nhiều xuống nhiều đúng không? Đó, copy các bạn ha. Đây, nó lầy nhiều xuống nhiều, thì cái thông số này chúng ta thấy là giá nó có một cái mô hình giao găm rất là nhỏ, và sau đó thì nó lại tiếp tục khóa lên ray. Khi giá tiếp tục di chuyển và tăng, nhiệm vụ của Xanh sẽ đặt ra 3 câu hỏi. Một, hãy cho tôi biết xu hướng là gì. Việc xác định xu hướng sẽ giúp cho bạn nhìn thấy được cái đám đông lớn đang tập trung ở chiều hướng mua hay bán, và xu hướng chính là tăng, và ta có thể nhìn thấy rất là dễ dàng ở trên khung thời gian 5 phút. Đây là một xu hướng tăng. Cách kẻ của Xanh thì nó mang tính chất là tương đối thôi. Rồi chúng ta sẽ tiếp tục nói yếu tố thứ hai, đó là các mô hình nến. Thì nến của nó là nến gì? Đương nhiên là các nến thân dài. Các anh chị có thể là nhìn trên H1 hoặc là các khung thời gian 15 phút, 5 phút, thì chúng ta đều thấy là các nến thân dài. Nhưng nến thân dài lớn thì nó lại nằm ở các nến xanh. Vậy thì đám đông lại có nhiều tín hiệu hơn ở chiều mua. Tại sao Xanh lại nói là các nến thân dài màu xanh nhiều hơn? Bởi vì nến thân dài nó sẽ cho các chỉ báo kỹ thuật. Hãy nhớ rằng chỉ báo kỹ thuật được lấy dữ liệu từ, thứ nhất là các mức giá trong nến, thứ hai là về khối lượng, và thứ ba là số lượng nến, để tạo ra một cái công thức cho chỉ báo. Và chính vì công thức đó nó sẽ cung cấp tín hiệu là chỉ báo cho tín hiệu mua, thì đám đông sẽ vào mua. Nên Xanh hay nói các bạn rằng là những cây nến thân dài này và nó đi liên tiếp với nhau thì sẽ tạo ra các chỉ báo cung cấp tín hiệu tăng mạnh. Đó, thì lúc đó đám đông có lý do để vào mua. Rồi việc tiếp theo này, vậy thì khi nào họ mua? Xanh hay đặt câu hỏi thứ ba, hãy cho tôi biết một cái vị trí cản gần nhất. Thì Xanh thấy đây là vị trí đám đông vào mua, đúng không? Chỗ này là một vị trí, chỗ này cũng là một vị trí nữa. Đó. Và ở đây là các vị trí mà Xanh thấy rằng là giá đã tăng mạnh, tăng mạnh. Rồi Xanh là hỏi tiếp, thế thì cái vị trí đỉnh có những vùng nào? Ở đây là vị trí đỉnh. Xanh lại đặt câu hỏi như sau, thế thì sau khi bạn đã có được 3 dữ liệu, đó là xu hướng, tín hiệu nến và những cái vùng cản được lấy từ đỉnh hoặc những vùng đáy, thì bạn sẽ làm gì tiếp theo? Việc của Xanh đó là đặt ra câu hỏi để xoáy sâu hơn vào vấn đề ai, ở đâu, làm gì, và kế hoạch của họ là gì. Trong trường hợp này, bởi vì đám đông đa số ở trên khung thời gian lớn, khung thời gian 1 giờ hoặc các khung thời gian 4 giờ, khung thời gian đến ngày đều là mua, và những người ngắn ngắn hạn nhỏ lẻ thì chỉ có một vài người bán, chỉ có một vài người bán, và người bán gần đây nhất Xanh sẽ xác định như sau. Ở vị trí A là người bán đầu tiên, vị trí này không có ai bán được, bởi vì thị trường vàng vừa lập một cái đỉnh kỷ lục. Đây là mức giá kỷ lục và không ai biết được là tại sao mức giá là 3126, giá giảm cả. Đây là mức giá kỷ lục của thị trường vàng và không có cái đỉnh nào trước đó, nên chắc chắn là vị trí A Xin cho rằng đây là vị trí của cá mập. Không ai biết thì tại sao nó giảm, và giá đang tăng mạnh thì ai đủ sức để khiến cho thị trường quay đầu giảm, thì đây chính là vị trí cá mập. Vị trí thứ hai Xin thấy rằng đây là đám đông những người bán, và Xin sẽ ký hiệu nó là màu đỏ. Đây là vị trí B ha. Rồi, A là của cá mập, B là của đám đông, và đám đông đang bán. Khi họ bán mà chốt lại về đâu? Đương nhiên họ sẽ tìm các vùng hỗ trợ để họ chốt lại. Vậy thì họ sẽ chốt lại ở khoảng giá là 3114, 3115 ha. Thì đây là cái mức giá mà đám đông đa số sẽ chốt là ngắn. Xong là hỏi tiếp, thì đám đông này là khung thời gian nào? Là khung thời gian có 5 phút thôi, 5 phút, 5M ha. Và họ ăn được ít hay nhiều? Câu trả lời là họ ăn được ít. Và vậy thì cái đám đông nào là đám đông lớn? Đám đông lớn là những người mua ở bên dưới này, mua bên dưới và mua khi giá phá vỡ này. Và ngày hôm nay họ mua này, cả ngày hôm nay từ sáng cho đến khoảng thời gian bây giờ là tầm 4 đến 5 giờ chiều rồi. Đấy, thì từ khoảng thời gian giao dịch sâu động nhất của thị trường, đó là phiên out và chuẩn bị sang phiên Mỹ, và trong phiên Mỹ thì cái khoảng thời gian mà thị trường chạy mạnh nhất mà các bạn thể sử dụng khung thời gian 5 phút, đó là lúc từ 4 giờ cho đến 8 giờ tối, 4 giờ chiều đến 8 giờ tối các bạn ha. Đây là lúc mà mạnh nhất cho khung thời gian 5 phút. Và các bạn sẽ nhìn thấy ở đây, đám đông thì chỉ có người B họ kiếm được một ít, nhưng ngược lại những người mua kiếm được rất nhiều, rất nhiều và rất nhiều bên dưới. Vậy thì nếu xét lại, ta hãy đặt ra câu hỏi như sau. Nếu đám đông người bán là người B và họ có lợi ích, nha, bởi vì họ chỉ ăn được một đoạn ngắn thôi và họ mới tham gia. Nhưng ngược lại là có người thứ nhất, người thứ hai, người thứ ba là những người là nhiều, và họ đã tham gia từ buổi sáng hôm nay rồi, tham gia mua từ sáng hôm nay.
Thế thì về nguyên tắc ta thấy rằng những người mua đông đảo và nhiều hơn, dù bất kỳ khung thời gian nào bạn quan sát bạn vẫn thấy là người mua đông hơn, đúng không? Thế thì người B là ít mới tham gia thì chắc chắn là người này sẽ được nuôi, bởi vì người này đang được cá mập cho ăn. Cá mập đã cố tình là tạo ra một cái mô hình giá giảm, đúng không? Tạo ra mô hình giá giảm rồi, mà bây giờ người B này họ vào nhưng họ đi theo cá mập và được ăn là bởi vì họ là số ít, nhưng có số nhiều là những người mua và tham gia từ sáng cho đến giờ. Vậy thì rất có khả năng giá sẽ tiếp tục giảm xuống thêm. Đó, thì nhiệm vụ của anh chị là cần phải xác định được cái con cá mập nó nằm ở đâu. Đấy, con cá mập nó nằm ở đâu thì chúng ta phải tìm ra nó ha. Ví dụ như trong trường hợp này con cá mập nó nằm ở đây. Đó, nó nằm ở đây và nó bán xuống, thì câu hỏi là nó kiếm tiền từ việc từ giá giảm hay nó kiếm tiền từ sự mất mát của bạn, thì câu trả lời là nó lấy tiền từ sự mất mát của bạn. Chỉ vì như sau, chỉ vì khi các bạn mua, nhớ này, nếu các bạn mua khi giá phá vỡ, có phải là bạn mua ở đây không, mua ở điểm A không, thì bạn tham gia vào và giá lên được một đoạn, sau đó thị trường quay xuống thì đến điểm B bạn mất hết tiền, bởi vì bạn đặt cược ở đây bao nhiêu thì giá giảm xuống bấy nhiêu. Có phải là bạn mất hết tiền không? Vậy số tiền của bạn là rơi vào túi của cá mập. Đó, cá mập nó đớp. Vậy thì cá mập nó tạo ra các biến động giá không phải là để nó kiếm lời từ các lệnh try, mà kiếm lời từ sự mất mát của bạn. Nên chỗ này là cá mập ta thấy rõ, nhưng chỗ này thì không có đám đông là chui vô đây để bán cả, đúng không? Đó, nhưng ngược lại chỗ này này thì cá mập nó lại tạo ra và nó cho các bạn tham gia vào, nhưng cho số ít và cho người bán. Đúng là cho số ít thôi, hãy nhớ số ít sẽ thắng. Thế thì số ít là người bán và họ mới vừa bán thôi, thì người này chưa đáng kể, và nếu chúng ta bán chúng ta ăn được thì chúng ta cũng chỉ ăn rất ít. Đa số mọi người đang là mua, và cái chiều hướng đông nhất của đám đông lại là mua. Thế thì họ sẽ cho rằng đây là một vùng hỗ trợ chăng? Đúng rồi, đây có thể là một vùng hỗ trợ trên khung thời gian 5 phút, và sẽ có những người tiếp theo muốn vào mua. Vậy khi này chúng ta sẽ xét ở thời điểm hiện tại, hãy xét ở thời điểm hiện tại ha. Ta có vị trí này, và hãy cho tôi biết có những người nào đã tham gia vào mua ở trên khung thời gian 5 phút. Anh sẽ đánh dấu người thứ nhất là người A, mua khi giá phá vỡ đỉnh 3113. Người tiếp theo là người B, mua khi giá đã tăng lên và quay trở lại 3113 và tiếp tục tăng. Đó là người B, đúng không? A B này. Đó, họ mua ở vùng này. Đấy, các bạn ha, mình minh họa các vị trí họ mua, và mình sẽ đổi màu các vị trí mua là vị trí màu xanh. Rồi, mua ha, A B. Và tiếp tục chúng ta sẽ có người C không ạ? Có người C các bạn ha, ở đây là người C. C. Rồi, đây sẽ là người mua khi giá tiếp tục quay về. Nhưng người A thì kết quả thế nào? Người A thì đang lên được một ít, giá quay về hoài. Người B thì chống được lợi nhuận nhưng chỉ ăn được một đoạn ngắn. Người C thì đang vào và cũng kỳ vọng chống được lợi nhuận, giá về đỉnh. Nhưng người C này thì hiện tại chưa có lợi, chưa chống được, giá đang có dấu hiệu quay trở về. Vậy thì chúng ta lại tiếp tục xét đến người bán. Người bán chỉ có một vị trí duy nhất, một vị trí duy nhất mà thôi. Đây là vị trí của người bán, xin đánh dấu là vị trí số 1. Còn cá mập thì lại nằm ở đây. Vậy nếu xét tổng quan thì tổng số tiền của ABC chắc chắn sẽ nhiều hơn của số 1, mặc dù ở số 1 này có ăn, đúng không? Số 1 có ăn, B có ăn, nhưng mà xét lại C là người tham gia cuối cùng, A là người tham gia đầu tiên. Nếu A là người tham gia đầu tiên thì người đó có khả năng ta sẽ phân tích này, người A là người tham gia đầu tiên, vậy họ có phải là lớn nhất không? Nếu không lớn nhất thì họ sẽ là già nhất. Hãy nghĩ về cách mà bạn nuôi những con gà, thì con gà mà bạn nuôi đầu tiên thì chắc chắn nó phải là con gà lớn nhất. Nếu nó bị còi xương và nó không lớn thì nó cũng là con gà già nhất. Nó sẽ rơi vào một trong hai trường hợp này. Rồi tiếp tục ta sẽ thấy là người B, đó là người tham gia ở giữa. Nhưng nếu người B kiếm được tiền thì người số 1 cũng kiếm được tiền, hai anh này kiếm được tiền, và A và C lại là người chưa kiếm được lợi nhuận, bởi vì giá nó đi lên và người ta cứ muốn giá đi lên hoài. Ở người A này thì cứ muốn giá đi lên hoài thì nó không lên hoài, lên được một chút nó xuống, và người C thì mới tham gia vào. Nên ta thấy rằng B sẽ bằng người số 1, bởi vì hai người này đều kiếm được tiền. Chỉ có người C là người tham gia cuối cùng. Người tham gia cuối cùng thì thường hay xui, đó là họ hay trả tiền. Đấy, trả tiền cho cuộc chơi, và nó sẽ quyết định là giá sẽ giảm xuống bao nhiêu ở người C. Vậy nhiệm vụ của ta như sau: biết được rằng người C tham gia vào mua kỳ vọng chốt lại về đỉnh, và hiện tại thì giá nó không tăng về đỉnh mà nó đang có dấu hiệu giảm. Vậy nó có thể giảm về đâu? Chúng ta sẽ kỳ vọng giá giảm về mức giá là 3.103, khoảng đây các bạn ha, 3.103. Chúng ta ước chừng như này, đây là vị trí mà thị trường đã tăng.
Xanh sẽ vẽ từ cây nến xanh đầu tiên cho đến cây nến xanh cuối cùng. Thì chúng ta sẽ vẽ cái hộp như sau. Mình tạm thời xóa những cái này đi, các bạn nhìn cho rõ ha. Ta vẽ một cái hộp như này, copy lên phía trên. Ta lấy ở giá đóng cửa, không nên lấy ở giá rau, bởi vì mấy cây nến doji này vẽ dễ bị sai lắm. Chúng ta đặt xuống bên dưới thì ta sẽ chốt là ở khoảng là 3.103. Chúng ta sẽ mở lệnh bán. Vậy khi nào chúng ta có thể bán? Các bạn có thể là chờ khi giá phá vỡ là 3.112, được chưa? Các bạn bán xuống thì các bạn chốt là khoảng đâu đó là 8 cho đến 9 giá trên thị trường vàng. Rồi chúng ta có kế hoạch như này, và ta hiểu rằng người C hiện tại là người chơi cuối cùng, và người A là người đầu tiên. Người đầu tiên và chúng ta là nhớ tiếp nha, người đầu tiên Xanh vừa nói các bạn rồi, người cuối cùng thì ý nghĩa của nó là người chơi cuối cùng sẽ là người chơi trả tiền. Và trong cái tư duy của phân tích cá mập thì Xanh đã từng nhiều lần chia sẻ ý nghĩa của A, ý nghĩa của C. Và bây giờ Xanh nói lại này, nếu các bạn nhìn vào tổng trò chơi thì ta thấy rằng A và C, hai anh này là chưa có kết quả và có khả năng mất tiền, trong khi đó B kiếm được tiền và Mậu kiếm được tiền, hai này triệt tiêu với nhau. Hai này đều kiếm được tiền, thì giờ nhờ cái nó phải kiếm tiền được hai ông này. Nó đã cho B và Mậu ăn thì lúc này nó phải lấy ở một cái phần khác. Vậy thì cái phần mà cho ăn thì nó phải bằng ở cái phần mất mát, đúng không các bạn? Hãy nghĩ đi, các bạn hãy nghĩ này. Nếu các bạn mở một cái sòng bài, và có hai người kiếm được tiền thì bạn phải tìm hai thằng bị thua để các bạn chung vô. Chứ tất cả nếu cả bốn thằng đều kiếm được tiền thì tiền đâu bạn trả, đúng không ạ? Bạn cho người này thắng nhưng bạn phải lấy tiền của người khác để bạn bù đắp vào. Đó là cái logic rất cơ bản. Nghĩa là lúc này bạn cho người B và người số 1 ăn thì bạn phải lấy tiền của người A và người C để bù đắp vào. Vậy thì chắc chắn rằng là giá sẽ giảm. Nếu ta phân tích về tâm lý đám đông thì ở đây chắc chắn giá sẽ giảm. Vậy nếu chắc chắn giá sẽ giảm thì khi nào bạn bán? Bạn bán ở đâu? Mình sẽ bán ở dưới khoảng vùng giá là 3.112. Chúng ta sẽ bán ở đây và chúng ta sẽ chờ bán các bạn ha. Hiện tại thì ở đây, nếu sử dụng các phương pháp truyền thống như phân tích kỹ thuật hay là các phương pháp khác thì bạn nhìn vào cái mô hình này bạn cũng không dám bán đâu. Xin tin chắc là các bạn thấy mô hình này các bạn vẫn còn rất là nhiều sự nghi ngờ và còn sợ là giá sẽ tiếp tục tăng lên ở đây, đúng không? Nhiều bạn nhìn mô hình này có sợ nó tăng tiếp không? Ở đây chưa chắc là nó giảm nha. Nhưng mà nếu mà ta phân tích tâm lý thì ta có thể nhìn thấy trước vấn đề. Và không tin, bây giờ Xanh sẽ thử thách các bạn. Các bạn hãy nhìn vào biểu đồ này và các bạn dừng video này lại. Các bạn hãy sử dụng kiến thức của bạn được học trên thị trường. Thì theo bạn, trong trường hợp này bạn quyết định mua hay bán, rồi bạn mua ở đâu, bán ở đâu, vì lý do gì, hay là bạn sẽ đứng ngoài bạn chờ? Hãy thử ghi lại trên cái tờ giấy hoặc một quyển sổ nào đó để chúng ta thử làm bài tập đi. Đây, bạn thấy giá đang tăng này và bạn nghĩ rằng chắc là nó sẽ tăng tiếp, đúng không? Rồi. Hoặc chúng ta sử dụng khung thời gian 15 phút. Ở đây mình đổi sang 15 phút ha. Đó, như thế này thì theo bạn là thị trường sẽ tăng hay giảm? Bởi vì đây là một cái vùng hỗ trợ và nó khá là ngon khi xuất hiện các miếng tăng, và ở đây có khả năng tiếp tục tăng. Và một cái mô hình sẽ được vẽ cho bạn như này. Nếu bạn vào đây mua thì đương nhiên bạn sẽ đi thuận theo xu hướng. Bạn chỉ cần dừng lỗ ở dưới này, SL của bạn như này, TB của bạn ở đây, thì từ điểm hiện tại đến TB thì bạn thấy là nó dài gấp đôi đấy, dài gấp đôi điểm SL. Thế thì bạn có mua không? Nhưng với Tiên Xanh thì cho rằng cái mô hình này mình có thể nhìn thấy trước được tương lai bằng cách đọc tâm lý đám đông. Và bạn tin là thị trường sẽ giảm hay không? Có thể bạn không tin, đúng không? Nhưng chúng ta sẽ chờ thời gian để chứng minh. Và Xanh cam kết với các bạn rằng nếu thị trường giảm xuống dưới 3.114 đến 12, từ 14 đến 12 nha, thì Xanh sẽ all in vào trong thị trường. All in vào trong thị trường ít nhất là hai lót. Xanh cam kết là all in vào trong thị trường ít nhất hai lót, và dù đúng hay sai thì Xanh sẽ chịu trách nhiệm với các giao dịch của mình. Mình sẽ mở ít nhất là hai lót để bán xuống, và Xanh sẽ chốt là theo đúng kế hoạch của Xanh đã chia sẻ các bạn. Vậy thì bây giờ Xanh đã làm được chưa? Thực ra giờ làm nó còn hơi sớm, còn một xíu nữa. Bây giờ chúng ta ngồi không để bóc phét với nhau 15 phút 20 phút thì cũng có thể là ngồi chờ khoảng thời gian này thì nó bị có khoảng thời gian trống nhiều quá, nên Xanh xin phép là sẽ dừng cái video lại và Xanh sẽ cam kết vào lại cho các bạn ha. Mình sẽ cam kết vào lại. Rồi, nếu thị trường giảm xuống mức giá là 3112 cho đến là 3113 14 này thì Xanh sẽ bắt đầu bán, mở các lệnh bán xuống và chốt là ở bên dưới này theo đúng cái TB mà Xanh đã chỉ các bạn. Rồi, vậy thì chúng ta sẽ hỏi rằng nếu sử dụng phân tích kỹ thuật hay là các mô hình thì trong trường hợp này có try được không? Câu trả lời là không. Nhưng phân tích tâm lý các bạn có thể áp dụng nó trên mọi khung thời gian từ 5 phút cho đến 1 giờ hoặc 4 giờ, thậm chí cả đến ngày.
Thậm chí bạn sẽ sử dụng phân tích tâm lý để vượt qua những thời điểm khó khăn và những thời điểm mà bạn còn nghi ngờ chính kế hoạch của mình. Bạn muốn bán hoặc bạn muốn mua nhưng bạn không biết được rằng là dùng cách nào để biết được là nay hay không nay, thì trong trường hợp này bạn sử dụng phương pháp phân tích tâm lý của Sanh. Hãy thử cách này bằng việc như sau. Bước thứ nhất, xác định xu hướng, tín hiệu, vùng cản. Hãy quan sát khi cả ba yếu tố này đều cho dấu hiệu tăng thì tất cả mọi người đều sẽ mua, và khi đó một bên cái cán cân thì chắc chắn sẽ có một bên rất là nặng. Vậy cá mập nó muốn kiếm tiền hoặc nó muốn là cân bằng thị trường, nó mới hắt hắt cái đám đông nó ra. Và việc tiếp theo bạn sẽ cần làm đó là hãy hỏi rằng ai đang tham gia vào thị trường. Nếu đám đông tham gia vào thị trường thì họ xuất hiện ở đâu và cá mập xuất hiện ở đâu. Chúng ta đang tham gia cùng cá mập thì có được sự cho phép của cá mập hay không. Ví dụ cá mập cho phép các bạn vào đây để các bạn bán, bởi vì khi các bạn trở thành người số 1 và bạn chống được lợi nhuận, bạn sẽ mong muốn là tiếp tục bán và bạn sẽ xuất hiện ở vị trí số 2, đúng không ạ? Vị trí số 2 bạn bán tiếp. Vậy thì khi bạn là người số 2 bạn bán xuống bạn sẽ có tiền, chính xác bạn sẽ có tiền, nhưng hãy nhớ rằng là thị trường đã có những người cha như sau. Những người thứ nhất là người A, người B, người B này, B khi mua khi giá phá lên này, C này, người D này. Vậy thị trường chấp nhận là cho người 1, 2 ăn nhưng sẽ diệt người A, B, C, D, và những người cha trong buổi sáng hôm nay sẽ diệt họ để họ mắc lợi nhuận đi hoặc là họ bị thua lỗ nặng. Đấy, thì họ cho 1, 2 ăn thì từ từ khi mà A, B, C này mất hết tiền rồi thì 1, 2 ăn thì nhà cái bắt đầu đánh ngược lại để 1, 2 thua, đúng không? Thì từ từ nó sẽ tìm đến người bán. Nhưng trước khi tìm đến người bán hay người mua thì nó chỉ hỏi đơn giản là nếu bạn có 2 miếng bánh thì bạn sẽ ăn miếng bánh to hay miếng bánh nhỏ. Đương nhiên là bạn sẽ chọn ăn miếng bánh to. Thế thì chiều hướng mua lên có rất nhiều người đang mua A, B, C như này, A, B, C, D, thì đây là có phải một miếng bánh to không? Còn cái anh số 1 ở đây thì mới có tham gia vào nó có chút xíu rồi thì miếng bánh nhỏ, chắc chắn người ta sẽ chọn miếng bánh to. Nhà cái sẽ đi theo nguyên tắc này, và Sanh mong muốn là khi các bạn lắng nghe những chia sẻ của Sanh, chúng ta sẽ lắng nghe nó trên tinh thần khoa học, chúng ta lắng nghe nó trên tinh thần logic mà phải có thực hành, và Sanh sẽ cam kết thực hành cho các bạn nếu giá giảm xuống dưới vùng này, và Sanh sẽ chốt lại đúng theo những gì mà Sanh đã nói cho các bạn trong video này các bạn ha. Rồi, tiếng Sanh xin cảm ơn và hẹn gặp lại các bạn ở phần video kết quả. Nếu bạn thấy những chia sẻ của Sanh là hay và hữu ích
Hãy ủng hộ Xanh ra thêm những video mới bằng một nút like và subscribe của kênh YouTube. Nhấn vào nút hình quả chuông bên cạnh để mỗi khi Xanh ra những video mới thì bạn sẽ là người đầu tiên nhận được thông báo. Tiên Xanh xin cảm ơn và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.